Con tàu đầu tiên đưa con người rời trái đất đã trải qua những gì? Hãy xem con tàu chật đến mức nào. Gagarin chui vào, đầu gối tì lên bảng điều khiển, đầu chạm vách, tay không duỗi thẳng. Nhưng đó chưa phải điều vô lý nhất. Vô lý nhất là cần điều khiển trước mặt anh bị khóa cứng, không thể chạm, di chuyển hay thao tác gì. Tại sao? Vì các nhà khoa học lo con người sẽ phát điên ngoài không gian, không trọng lượng có thể khiến não mất kiểm soát. Nếu anh bấm loạn, nhiệm vụ sẽ hỏng. Vì vậy, họ gắn khóa mật mã lên bảng điều khiển, đặt mã trong một phong bì và chỉ đọc cho anh khi mặt đất xác nhận anh vẫn tỉnh táo. Thử nghĩ mà xem, một người sống bị nhét vào quả cầu sắt rồi phóng lên vũ trụ, không được chạm vào gì, chỉ ngồi chờ mặt đất quyết định mình sống hay chết. Thế mà gọi là bay sao? Đó là cược mạng vào hộp bí ẩn. Cơ hội chúng chỉ có một nửa. Trước Gagarin, Liên Xô đã phóng thử 7 tên lửa cho chuyến bay này và 2 lần nổ tung. Một tàu mắc kẹt trên quỹ đạo, một tàu khác cùng động vật thí nghiệm cháy thành tro khi trở về. Tháng 10 năm 1960, một tên lửa thử nghiệm nổ ngay trên bệ phóng, giết chết hàng chục nhà nghiên cứu tại chỗ, trong đó có một nguyên soái. Chưa đầy nửa năm trước ngày Gagarin phóng, tỷ lệ thành công của tên lửa còn chưa tới 60%. Bạn dám ngồi không? Gagarin không chỉ dám mà còn tự nguyện đăng ký. Năm 1959, Liên Xô bắt đầu tuyển người đầu tiên bay vào vũ trụ, sàng lọc từng vòng từ hơn 3.400 phi công không quân. Đầu tiên còn 20 người, rồi 6 người, cuối cùng chỉ còn Gagarin và German Titov. Khi ấy Gagarin mới 27 tuổi, chỉ cao 1,57 m và nặng chưa tới 70 kg. Vì sao chọn người thấp? Khoang trở về chỉ là quả cầu rộng hơn 2 m, người cao hơn không thể chui lọt. Chàng trai xuất thân từ gia đình nông dân, bỏ học năm 15 tuổi để vào nhà máy, đã đi từ xưởng đúc đến buồng lái tiêm kích, vượt qua hơn 3.000 ứng viên và được chọn làm người đầu tiên đại diện nhân loại bay ra khỏi trái đất. Nhưng chẳng ai biết anh có sống sót không. Đêm trước ngày phóng, Gagarin viết một lá thư cho vợ là Valentina. Nếu anh không về, em hãy chăm hai con, có thể tái hôn và đừng tự trách. Cuối thư, anh viết. Lá thư này có vẻ giống di thư, nhưng anh không nghĩ vậy. Anh mong em sẽ không bao giờ phải đọc nó. Ngày 12 tháng 4 năm 1961, Gagarin mặc bộ đồ phi hành màu cam vàng nặng 90 kg và ngồi vào tàu Vostok 1. Chỉ vài phút trước khi phóng, trung tâm chỉ huy bất ngờ nhận cảnh báo. Cảm biến độ kín cửa khoang có vấn đề, lớp niêm kín có thể bị hở. Gagarin đã ngồi bên trong, còn nắp khoang trên đầu đã khóa chặt. Nếu cánh cửa không kín, khoang sẽ mất áp ngay khi rời khí quyển và chân không vũ trụ sẽ hút kiệt cơ thể anh chỉ trong vài giây. Không còn thời gian do dự, các kỹ sư lao lên tháp phóng, tháo bằng tay cả 32 đai ốc trên nắp khoang rồi mở ra kiểm tra lại. Đố bạn anh đang làm gì? Anh khẽ nâng tay trái, nhìn các kỹ sư đang vặn ốc bên ngoài, qua chiếc gương nhỏ trên tay áo rồi khe khẽ huýt một bài hát cũ. Kiểm tra xong, họ xác nhận đó chỉ là báo động giả. Các đai ốc được siết lại, nắp khoang lại khóa chặt. Kim đồng hồ chân không hề nhúc nhích, khoang đã kín. Nhưng lúc này không còn thời gian để từ biệt Gagarin. Các kỹ sư chỉ kịp bắt gặp ánh mắt anh nhìn lại, bình thản đến mức không giống một người sắp đánh cược mạng sống. Đếm ngược bắt đầu. 5 động cơ đồng loạt khai hỏa, hàng trăm tấn nhiên liệu tên lửa cùng oxy lỏng bùng cháy, phun ra luồng sáng trắng chói hơn mặt trời và làm rung chuyển cả bệ phóng. Tổng công trình sư Sergei Korolev hét bên bàn điều khiển. Tầng sơ cấp, tầng trung gian, động cơ chính, cất cánh. Gagarin chỉ đáp lại 2 tiếng qua bộ đàm. Đi thôi. 9 phút sau, tên lửa xuyên qua khí quyển, động cơ tầng cuối tắt và Vostok 1 đi vào quỹ đạo. Gagarin trở thành người đầu tiên bay vào vũ trụ. Anh nhìn ra ngoài qua ô cửa dưới chân, sững người khi thấy trái đất. Sau này anh kể, lần đầu tiên tôi tận mắt thấy hình dáng trái đất. Một quầng sáng xanh nhạt bao quanh đường chân trời, hòa vào không gian đen thẳm. Các vì sao trên trời rực rỡ, đường nét rõ ràng. Nhưng khi tôi bay khỏi phía đêm của trái đất, đường chân trời biến thành một dải cam tươi rất hẹp, rồi chuyển sang xanh lam và cuối cùng là màu đen sâu thẳm. Chưa ai dạy anh cách diễn tả cảnh tượng ấy, vì trước anh chưa một người nào tận mắt thấy toàn cảnh trái đất. Anh phấn khích gọi qua bộ đàm. Tôi thấy đất liền, rừng, đại dương và mây, đẹp quá. Không trọng lượng nhấc anh khỏi ghế, lơ lửng trong khoang. Sổ và bút chì cũng chậm rãi trôi quanh. Anh nói cảm giác rất tuyệt, chân tay hoàn toàn không còn trọng lượng, làm gì cũng nhẹ nhàng đến khó tin. Nhưng khoảnh khắc tuyệt vời ấy chỉ kéo dài rất ngắn. Vostok 1 bay quanh trái đất với tốc độ 27.000 km mỗi giờ và hoàn thành một vòng trong 108 phút. Khi bay qua châu Phi, hệ thống tự động khởi động động cơ hãm để giảm tốc và chuẩn bị trở về. Theo thiết kế, 10 giây sau khi động cơ hãm khai hỏa, khoang tái nhập phải tự tách khỏi khoang thiết bị. Nhưng sự cố xảy ra. Bó dây nối hai khoang không đứt khiến chúng như bị buộc bằng dây rốn và quay cuồng dữ dội. Gagarin viết trong báo cáo mật. Tàu bắt đầu quay rất nhanh. Tôi cứ chờ hai khoang tách nhau, nhưng đã có trục trặc. Tình trạng quay cuồng kéo dài tròn 10 phút. 10 phút dưới đất chẳng là bao,
nhưng trong khoang tái nhập lao về khí quyển với tốc độ hàng nghìn km mỗi giờ, mỗi giây đều là cực mạng. Nếu hai khoang mãi không tách, khoang tái nhập sẽ không thể chỉnh đúng tư thế để đi vào khí quyển. Nhẹ thì lệch khỏi vùng hạ cánh, rơi xuống biển và không bao giờ được tìm thấy. Nặng thì cháy rụi ngay trong khí quyển. Gagarin không thể làm gì vì cần điều khiển trước mặt đã bị khóa. Anh chỉ có thể ngồi trong quả cầu sắt quay cuồng ấy mà chờ đợi cho đến phút thứ 10. Cuối cùng, nhiệt độ cao đốt đứt bó dây nối hai khoang. Khoang tái nhập tự bung ra, chỉnh lại tư thế hướng về trái đất, nhưng cơn ác mộng vẫn chưa kết thúc. Khoang tái nhập lao vào khí quyển. Nhiệt độ bên ngoài vọt lên hàng nghìn độ, còn luồng plasma do ma sát với không khí tạo ra bao trùm toàn bộ con tàu. Qua ô cửa, Gagarin thấy bên ngoài đỏ rực. Anh không biết đó là hiện tượng ra nhiệt khí động học bình thường, vì trước anh chưa ai từng trải qua cảnh tượng này. Tưởng con tàu đang bốc cháy, anh gọi qua bộ đàm: "Tôi đang cháy, vĩnh biệt các đồng chí." Đầu bên kia không có hồi đáp vì khi tàu xuyên qua khí quyển, lớp plasma chặn tín hiệu vô tuyến. Đó là hiện tượng mất liên lạc khi tái nhập. Trong vài phút, mặt đất và Gagarin hoàn toàn mất liên lạc. Korolev đứng bên bàn điều khiển, siết tay trắng bệch, không nghe thấy gì và cũng chẳng thể làm gì. Người đầu tiên bay vào vũ trụ đang một mình giữa khí quyển, đối mặt biển lửa mà anh tưởng là kết cục. Rồi con tàu thoát khỏi vùng mất liên lạc, ngọn lửa biến mất, bầu trời xanh lại hiện ra ngoài ô cửa. Gagarin vẫn sống và khoang tái nhập tiếp tục hạ xuống. Khi còn cách mặt đất 7.000 m, hệ thống phóng ghế hoạt động, đẩy Gagarin cùng chiếc ghế ra khỏi tàu. Anh và con tàu hạ xuống riêng rẽ, mỗi bên dùng một chiếc du. Nhưng ngay lúc phóng ghế, van cấp khí trên bộ đồ phi hành chưa mở. Anh từng khó thở và suýt chết ngạt vì chính bộ đồ của mình ở bước cuối của hành trình nguy hiểm nhất lịch sử nhân loại. May thay, van cấp khí đã mở và chiếc du bung bình thường. Gagarin hạ xuống một cánh đồng ven sông Volga, cách điểm dự kiến hàng trăm km. Anh dẫm lên lớp đất mới cày, mềm đến mức gần như không cảm thấy chạm đất. Sau này anh kể: "Tôi gần như không tin mình đã đứng trên mặt đất. Xung quanh không có đội tìm kiếm cứu nạn, không có lễ chào đón, chỉ có một cánh đồng mênh mông. Người đầu tiên nhìn thấy anh là một phụ nữ nông dân địa phương và cô cháu gái nhỏ. Thấy một thứ mặc bộ đồ cam sáng kỳ lạ, đội mũ sắt trắng rơi từ trên trời xuống, họ tưởng người ngoài hành tinh xâm lược và dắt bò bỏ chạy. Gagarin gọi vời theo: "Này, đừng chạy, tôi là người mình." Người phụ nữ run rẩy hỏi: "Anh có phải từ vũ trụ đến không?" Gagarin cười: "Phải, tôi từ vũ trụ đến." 1 giờ sau, đội tìm kiếm cứu nạn mới tìm thấy anh. Khi tin truyền tới Moscow, cả thế giới sôi sục. Khi xuất phát, anh là đại úy. Lúc hạ cánh, anh đã được thăng liền 2 cấp lên thiếu tá. Còn lá thư gửi cho vợ, Valentina chỉ biết nó tồn tại sau khi Gagarin sống sót trở về. Đúng như anh mong, suốt đời bà không bao giờ phải mở nó. Nhưng đây không phải kết thúc cổ tích. 7 năm sau chuyến bay, ngày 27 tháng 3 năm 1968, Gagarin 34 tuổi thiệt mạng trong một vụ rơi máy bay khi đang huấn luyện thường lệ. Chiếc MiG-15 anh điều khiển mất kiểm soát trong thời tiết xấu, gần như cắm thẳng xuống đất. Từ lúc phát hiện bất thường đến khi máy bay rơi chỉ có 50 giây. Cả thế giới không tin anh đã chết. Chàng trai từng thay mặt nhân loại lần đầu thoát khỏi lực hút trái đất, cuối cùng vẫn bị chính lực hút ấy kéo trở về mãi mãi. Năm 2011, Liên Hợp Quốc chọn ngày 12 tháng 4 hàng năm là ngày quốc tế của chuyến bay đưa con người vào không gian. Ngày ấy thuộc về Gagarin và cũng thuộc về mọi nhà du hành đã liều mình bay ra khỏi trái đất. Xin cảm ơn các nhà khám phá đã tham gia hội viên của kênh và tất cả các bạn đã ủng hộ qua Super Thanks, Super Stickers, Super Chat. Sự đồng hành của các bạn giúp Nusic duy trì và nâng cấp chất lượng nội dung mỗi ngày. Mình luôn trân trọng, ghi nhớ và sẽ nỗ lực làm tốt hơn trong từng video để mang lại những nội dung hữu ích nhất cho mọi người.